Đằng sau biệt danh Đại Mimi của Dương Mịch, tuổi 37 của cô khiến cả cộng đồng mạng kinh ngạc. Thời gian chính là stylist đích thực Dương Mịch, 37 tuổi, thách thức nỗi lo tuổi tác bằng sự tự chủ và phong cách. Từ ngôi sao nhí đến ngôi sao hàng đầu, từ diễn viên đến ông chủ, mỗi lần xuất hiện đều thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Cô chứng minh rằng thời gian không phải là con dao chặt thịt mà là nhà điêu khắc tối thượng. Hãy đón nhận tuổi già, nhưng đừng bao giờ ngừng tỏa sáng. Đằng sau biệt danh Đại Mimi của Dương Mịch, tuổi 37 của cô khiến cả cộng đồng mạng kinh ngạc. Thời gian chính là stylist đích thực, ai mà chưa từng gọi cô là Đại Mễ Mễ chứ. Biệt danh này thoạt nghe có vẻ hơi trêu chọc, nhưng nhìn kỹ lại càng thấy ngưỡng mộ. Ở tuổi 37, Dương Mịch không hề bị năm tháng bào mòn, ngược lại, cô càng ngày càng rạng rỡ. Đây không phải là dao mổ của thời gian, mà rõ ràng là bàn tay của nhà điêu khắc nhân loại. Một bông hoa sống nở muôn hình vạn trạng, Dương Mịch đã dành 20 năm để hiện thực hóa ý nghĩa thực sự của sự kiên trì. Từ ngôi sao nhí đến ngôi sao, cô đã thách thức mọi sự hoài nghi với những tác phẩm như Thần Điêu Đại Hiệp và Tình Yêu Vĩnh Cửu, và tiếp tục thể hiện tài năng của mình trong cuộc sống. Nữ diễn viên này, người luôn từ chối bị định nghĩa, nói rằng những gì không giết chết tôi sẽ khiến tôi mạnh mẽ hơn. Nhiều người có thể quên rằng Dương Mịch khởi nghiệp từ một ngôi sao nhí. Cô đóng vai chính trong phim truyền hình Đường Minh Hoàng lúc 4 tuổi, ký hợp đồng với công ty quản lý lúc 16 tuổi và nổi lên với vai Quách Tường trong Thần Điêu Đại Hiệp lúc 18 tuổi. Nhưng phải đến bộ phim truyền hình Cung Điện năm 2011, vai Thanh Xuyên mới đưa cô lên vị trí hàng đầu. Biệt danh Gia Mimi được cho là bắt nguồn từ cộng đồng người hâm mộ của cô. Một phần vì tên cô có chữ Mi, một phần vì đó là một trò đùa về vóc dáng đẹp cùng phong cách táo bạo và thời thượng của cô, nên nó dần trở thành một thương hiệu. Nhưng sức mạnh thực sự của Dương Mịch nằm ở thành công liên tục của cô trong những năm qua. Ở tuổi 26, cô đã thành lập hãng phim riêng, tự mình quản lý cả sự nghiệp lẫn diễn xuất. Bước sang tuổi 30, cô không hề bị thị trường bỏ rơi mà vẫn tiếp tục thống trị màn ảnh với những tác phẩm như Vĩnh Cửu Tình Yêu và Ám Sát Tiểu Thuyết Gia. Nhiều người gọi cô là người sống sót sau thời kỳ giao thông, nhưng làm sao có thể gọi đây là sự sống sót, cô rõ ràng là người chiến thắng. Dương Mịch gần đây đã nhiều lần trở thành tâm điểm chú ý, không phải vì diễn xuất mà vì tình trạng của cô, dù xuất hiện trong các chương trình tạp kỹ, chụp ảnh tạp chí hay sải bước trên thảm đỏ, mỗi bức ảnh của cô đều trở thành chủ đề tìm kiếm thịnh hành. Cư dân mạng thốt lên, trông cô ấy như 37 tuổi vậy. Khi bắt chước trang phục và phong cách của cô không còn là Dương Mịch của những năm tháng tuổi trẻ, thường bị chỉ trích là đồ mặc người. Giờ đây, cô thực sự mặc đồ của mình với vẻ ngoài thư thái và tràn đầy sức sống. Nhiều người nói cô ấy lão hóa ngược, nhưng thực ra chẳng có chuyện lão hóa ngược thực sự nào cả. Đó chỉ là sự tự giác cộng tìm đúng phong cách cộng duy trì thái độ tốt. Cô từng chia sẻ trong các cuộc phỏng vấn rằng cô chấp nhận tuổi tác nhưng vẫn cố gắng giữ gìn vóc dáng. Cô ưu tiên tập luyện thể dục, chế độ ăn uống và chăm sóc da, và quan trọng nhất là vẫn tập trung vào sự nghiệp. Trong khi các nữ diễn viên ngoài 30 thường phàn nàn về việc thiếu vai diễn, cô vẫn âm thầm thực hiện các dự án, hướng dẫn tài năng mới và sản xuất phim, bất chấp những định kiến của ngành bằng hành động của mình. Dương Mịch, một ngôi sao nhí, bước chân vào làng giải trí từ năm 4 tuổi. Nhiều người kỳ vọng cô sẽ chỉ là một cái tên thoáng qua như bao ngôi sao nhí khác, nhưng cô đã dành 20 năm để chứng minh ý nghĩa thực sự của sự nỗ lực. Năm 2005, cô trúng tuyển Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, đạt điểm cao nhất chuyên ngành, chính thức bước vào hành trình trở thành một diễn viên chuyên nghiệp. Tuy nhiên, những thử thách của số phận đã sớm ập đến khi nạn bắt nạt trực tuyến và đủ loại chỉ trích đã đẩy cô vào tầm ngắm. Phong cách diễn xuất của cô bị chỉ trích, lời thoại của cô mang giọng Bắc Kinh, và ngay cả trang phục của cô cũng trở thành tâm điểm chỉ trích trên mạng. Màn trang điểm già nua của Dương Mịch lan truyền chóng mặt trên mạng. Giờ thì cuối cùng mọi người cũng tin lời Lâm Vĩnh Kiếm nói lúc đó. Lớp trang điểm già nua của Dương Mịch khiến cả cộng đồng mạng không thể nhận ra. Liệu đây có thực sự là Mịch thời trẻ mà chúng ta vẫn biết? Khi nhìn thấy bà lão nhăn nheo, lưng gù trong tập cuối của Vạn Vật Sinh Tử, thật khó tin bà chính là Dương Mịch. Vẻ ngoài có vẻ lỗi thời này đã ngay lập tức làm bùng nổ hashtag trang điểm tuổi già của Dương Mịch trên mạng, thậm chí còn lật đổ cả bảng xếp hạng tìm kiếm thịnh hành. Cư dân mạng thốt lên, đây không phải trang điểm, nó chỉ đơn giản là khiến người ta trông già hơn thôi. Lần này, phong cách trang điểm cho người già chính là một cuốn sách giáo khoa sống. Đoàn làm phim đã đặc biệt chiêu mộ một đội ngũ hiệu ứng đặc biệt đẳng cấp Hollywood, những người đã trải qua 11 lần lặp lại trước khi hoàn thiện diện mạo. Họ sử dụng công nghệ đúc cao su để tạo hình thủ công các nếp nhăn, cho phép chúng chuyển động tự nhiên theo biểu cảm khuôn mặt, không giống như vẻ ngoài cứng nhắc của phong cách trang điểm truyền thống.
Sự phân bố của các đốm đồi mồi phản ánh chặt chẽ kết cấu của da thật, thậm chí xuống đến cả độ lỏng lẻo của dái tai. Phần ấn tượng nhất là hàm răng giả bột oxit sắt được thêm vào để mô phỏng các vết ố răng, và có thể nhìn thấy dấu vết của vết chà giữa các răng, tái tạo hoàn hảo hình dáng của răng ở vùng nông thôn trong thời kỳ Cộng hòa. Thậm chí một bác sĩ nhãn khoa đã nhận xét về màn tái hiện hoàn hảo chứng sợ ánh sáng của Dương Mịch, được miêu tả là một bệnh nhân đục thủy tinh thể. Nhưng trang điểm thôi là chưa đủ, Dương Mịch đã rất nỗ lực cho vai diễn này. 3 tháng trước khi quay, cô đã về quê để trải nghiệm cuộc sống, học cách gánh nước và nấu ăn từ một bà cụ. Giọng nói của cô tinh tế đến nỗi ngay cả dân làng cũng phải thốt lên. Cô ấy nói chuyện còn chân thật hơn cả con gái trong làng chúng tôi. Trong quá trình quay phim, cô buộc một bao cát vào eo và giữ tư thế khom lưng 90 độ, ngay cả khi đang xếp hàng. Cuối cùng, cô bị căng cơ thắt lưng. Để phù hợp hơn với vai diễn, cô thậm chí đã tăng từ 2,5 đến 4,5 kg, hoàn toàn đảo ngược quan niệm trước đây của cô rằng 40 kg không được coi là gầy. Trong Vạn vật trôi giạt, Dương Mịch vào vai Ninh Tú Tú, một người phụ nữ từ 18 đến 80 tuổi, tái hiện chính xác những nét phức tạp trên làn da của bà ở từng giai đoạn, đôi má phúng phính của tuổi trẻ, những nếp nhăn khóe miệng tinh tế của tuổi trung niên và đường viền cổ chảy xệ của tuổi già. Qua những thay đổi tinh tế trong biểu cảm và ánh mắt, bà đã truyền tải một cách sống động những cảm xúc phức tạp của một người phụ nữ lớn tuổi. Ninh Tú Tú, trong cảnh bà biết tin chồng mình qua đời, diễn xuất của bà được mệnh danh là 8 phút cuối cùng. Bà chống gậy, loạng choạng bước về phía cánh đồng lúa mì, môi run nhẹ, đồng tử trống rỗng, và bà chỉ chớp mắt 6 lần 1 phút. Bà đã khắc họa một cách sống động sự chậm chạp và đau buồn của một người cao tuổi khi nghe tin. Khi nhìn thấy bóng dáng chồng, đôi bàn tay chai sạn của bà lơ lửng giữa không trung, khẽ run rẩy. Nỗi đau buồn âm thầm của bà đã khiến vô số khán giả xúc động, rơi nước mắt. Đối mặt với tranh cãi, Dương Mịch đã chọn cách tiếp cận khó khăn nhất để tác phẩm tự lên tiếng. Từ Quách Tường trẻ trung trong Thần Điêu Đại Hiệp đến Lạc Thanh Xuyên kiên cường trong Cung Điện, rồi đến Bạch Thiển giàu tình cảm trong Vĩnh Cửu Tình Yêu, mỗi vai diễn đều minh chứng cho sự vượt trội của cô. Cô từng nói trong một cuộc phỏng vấn, điều gì không giết chết được tôi sẽ khiến tôi mạnh mẽ hơn. Câu nói này hoàn toàn lột tả được phong cách diễn xuất của cô. Sự lột xác của Dương Mịch thật đáng kinh ngạc, không còn bằng lòng với việc trở thành một ngôi sao được định nghĩa bằng tiền bạc. Cô đã chủ động làm chủ cuộc sống của mình. Cô thành lập studio, ký hợp đồng với các nghệ sĩ và thử thách bản thân với nhiều vai diễn đa dạng. Qua hành động của mình, cô đã chứng minh mình không chỉ là một ngôi sao giao thông mà còn là một nghệ sĩ sâu sắc. Những màn trình diễn thông minh trên các chương trình tạp kỹ và giọng nói chân thực trên mạng xã hội đã cho khán giả thấy một Dương Mịch đa diện và chân thật. Bộ phim ăn khách mới nhất của Dương Mịch, Vạn vật sinh tử, một lần nữa chứng minh tài năng của cô. Cách xây dựng nhân vật phong phú, giàu tầng lớp và diễn xuất tinh tế của cô đã nhận được sự hoan nghênh rộng rãi từ khán giả và giới chuyên môn. Thành công của bộ phim cũng củng cố niềm tin của cô rằng giá trị của một diễn viên không nằm ở danh tiếng bên ngoài mà nằm ở sức thuyết phục trong tác phẩm của họ. Sức hút của Dương Mịch không chỉ đến từ tài năng diễn xuất trên màn ảnh mà còn từ cách cô sống. Tôi không cần ai hiểu, cũng không quan tâm đến những lời phán xét từ bên ngoài. Tôi chỉ muốn là chính mình. Chính sự cởi mở và tự tin này là nền tảng cho sự trường tồn của cô trong ngành giải trí. Cô đã dạy cho người hâm mộ rằng điều quan trọng nhất trong cuộc sống không phải là được mọi người công nhận, mà là sống theo cách mình muốn. Trong thời đại mà thần tượng sinh ra và chết đi nhanh chóng, Dương Mịch đã dành 2 thập kỷ để viết nên một huyền thoại về sự kiên trì và biến đổi. Câu chuyện của cô dạy chúng ta rằng thành công không chỉ có một định nghĩa, điều quan trọng là tình yêu và sự tôn kính không ngừng dành cho nghệ thuật. Như chính cô đã nói, một bông hoa sống nở muôn hình vạn trạng, và Dương Mịch theo cách độc đáo của riêng mình, đang nở rộ với vẻ đẹp rực rỡ quyến rũ nhất. Một số người luôn chú trọng vào tuổi tác và biệt danh của các ngôi sao nữ và cho rằng cái tên Gia Mimi là bất kính, nhưng bản thân họ chấp nhận nó với nụ cười, và cư dân mạng cũng gọi họ một cách trìu mến. Vậy tại sao lại có một nhóm người ngoài lại lo lắng về điều đó?